thân hay nói chuyện ấy. Bạn thân. Là nay là năm 3 rồi chứ. Quên chứ, quên nói ông bà Hành chứ. Đây Hành. Đến nhờ rồi. Chỉ ăn là ăn vô không có thể cấp không, ăn cho đầy đủ các chất. Em đi. Bóp dễ gọi nhiêu vậy? Hả? Nửa con hả? Là nhiêu? Nửa con cái món cái đấy. Cái món này nó mình chắc rồi mà. Mua đâu có khác gì đâu. Cắt vô là Hồi giờ ăn đây hoài nha. thì mua đâu có không như đâu có bất kỳ con khách thẳng không. Còn hai cái cháo tức thì cái khác cái máy đâu có khách. Đâu phải nói nên nó làm thì nó đâu phải rõ này. Bên đeo càng cua hả cô? Dạ dạ. Lông nó chín là ta. Không, trước ở nhà còn bầy con gà á. Cắt. Nó hơi trắng trắng á. Chưa chín. Đúng rồi. Đây. Đúng lắm.